Kế hoạch hành động thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh tỉnh Thanh Hóa đến năm 2020, định hướng đến năm 2030, tập trung cho các hoạt động chủ yếu là hoàn thiện thể chế, xây dựng các cơ chế chính sách cho tăng trưởng xanh, giảm phát thải khí nhà kính và thúc đẩy sử dụng năng lượng sạch, năng lượng tái tạo, lối sống xanh, sản xuất sạch hơn, đổi mới công nghệ, nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng, sử dụng tiết kiệm tài nguyên, nâng cao tỷ lệ che phủ và chất lượng rừng, phát triển nông nghiệp hữu cơ bền vững. Cùng với kế hoạch hành động thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh, Thanh Hóa đã ban hành kế hoạch phát triển tre luồng tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2015-2020, định hướng đến năm 2030. Kế hoạch giảm phát thải nhà kính thông qua nỗ lực hạn chế mất rừng và suy thoái rừng, quản lý bền vững tài nguyên rừng, bảo tồn và tăng cường trữ lượng carbon rừng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa giai đoạn 2016-2020, gọi tắt là kế hoạch hành động RED+. Đây là hai lĩnh vực cụ thể để thực hiện tăng trưởng xanh trong lĩnh vực nông lâm nghiệp của tỉnh. Là đơn vị đã hợp tác hỗ trợ tỉnh Thanh Hóa để xây dựng các kế hoạch về tăng trưởng xanh, phát triển tre luồng và kế hoạch hành động RED+. Ông Craig Hart, Phó Giám đốc Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID tại Việt Nam cho rằng, các kế hoạch này sẽ là nền tảng vững chắc cho Thanh Hóa đạt được các mục tiêu phát triển kinh tế, giảm lượng khí thải carbon và bảo vệ môi trường. USAID sẽ tiếp tục hỗ trợ Thanh Hóa và tìm kiếm các đối tác mong muốn hỗ trợ tỉnh Thanh Hóa thực hiện kế hoạch hành động tăng trưởng xanh. Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Đức Quyền yêu cầu các sở ban ngành trong tỉnh nhanh chóng thành lập các ban chỉ đạo và cụ thể hóa các nội dung thực hiện chương trình tăng trưởng xanh, kế hoạch phát triển tre luồng và kế hoạch hành động RED+. Các sở ban ngành địa phương cũng phải tiến hành các hoạt động hỗ trợ, khuyến khích doanh nghiệp và thu hút các nguồn vốn đầu tư vào các lĩnh vực sản xuất, chế biến tre luồng, trồng rừng, năng lượng tái tạo, nông nghiệp hữu cơ. Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Đức Quyền đề nghị các bộ, ban ngành trung ương, các cơ quan tổ chức nước ngoài tiếp tục hỗ trợ Thanh Hóa về kỹ thuật, chuyển giao khoa học công nghệ, hỗ trợ tìm kiếm các nguồn tài chính, các chương trình dự án từ các tổ chức quốc tế trên các lĩnh vực sản xuất, chế biến, thị trường tiêu thụ sản phẩm tre luồng và nông nghiệp hữu cơ để tăng cường nguồn lực cho Thanh Hóa trong thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh. Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cam kết đồng hành cùng doanh nghiệp xây dựng và triển khai các dự án đầu tư tăng trưởng xanh, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư đổi mới thiết bị, áp dụng công nghệ mới để giảm thiểu ô nhiễm, đầu tư vào trồng rừng, xử lý rác thải, chất thải. Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Đức Quyền đã trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư các dự án sản xuất tre luồng và tăng trưởng xanh cho 4 doanh nghiệp. Trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho 7 tập thể và 6 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong xây dựng kế hoạch hành động thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh, kế hoạch phát triển tre luồng và kế hoạch hành động RED+ tỉnh Thanh Hóa.